như bạn cảm thấy việc tìm một cái sai phát cực kỳ tốn nhiều thời gian và quá là cồng kềnh, đây sẽ là một công cụ AI sẽ giúp bạn tự tạo cho mình một cái sai phát cực kỳ xịn sò mà còn lại miễn phí. Và đó là công cụ có tên là Stable Studio. Stable Studio là một dạng công cụ AI sẽ giúp bạn tạo ra cái sai phát mà nhạc nền bằng cách là nhập cái dòng prompt. Bạn chỉ cần vào công cụ này mô tả âm thanh bạn muốn tạo rồi điều chỉnh âm lượng theo nhu cầu, nhưng thường mình sẽ chọn là dưới 10 giây là ok nhất. Bấm nút Generate là xong. Bạn cũng có thể nhờ nó để tạo ra nhạc nền cho video của riêng bạn. Điểm bất tiện là nó chỉ cho phép bạn tạo ra thời lượng trong khoảng thời gian là 45 giây. Ok, thử nghe đi nha. Và nếu như bạn biết công cụ nào hay ho xịn sò nữa thì cứ comment phía dưới cho mọi người cùng biết nha.